Vietnam Ship Supply, Ship Repair Workshop, Vietnam Marine Service, VNMS Group Mobile, 0084-9839-38086, email vietnammarineservice@gmail.com, vnms@mail.com, web vnms.webs.com. Xưởng sửa chữa và cung cấp vật tư cho tàu biển Việt Nam, dịch vụ hàng hải Việt Nam VNMS Group, gọi số di động 0983938086, gửi email vietnammarineservice@gmail.com 或越南船舶供应维修车间，越南海事服务集团 VNMS 集团手机008498393886，电子邮件 vietnammarineservice 地址符 gmail.com， VNMS 地址符 mail.com， 网站 vnms.webs.com。